Thường thì khi nhắc đến toán học cơ bản, hình ảnh đầu tiên nảy ra trong đầu là mấy con số khô khan trên bảng đen đúng không? Nhưng thực ra, có một con số hoàn toàn phá vỡ mọi quy tắc. Nó giống như một cánh cửa khổng lồ dẫn thẳng vào những bí ẩn sâu thẳm nhất của vũ trụ bao la. Vâng, chúng ta đang nói đến số pi. Trong bài phân tích hôm nay, chúng ta sẽ không nói về mấy công thức hình học nhàm chán đâu, mà sẽ cùng nhau đi tìm lời giải cho một khái niệm siêu việt, một thứ không bao giờ kết thúc. Nào, hãy cùng đi sâu vào điều này một chút. Có một phép ẩn dụ cực kỳ hoàn hảo về số pi thế này, một bài hát không bao giờ có đoạn kết. Hãy thử tưởng tượng một giai điệu cứ vang lên mãi, vang mãi, không ngừng nghỉ, và đặc biệt là không bao giờ lặp lại chính nó dù chỉ một nhịp. Nghe thật kỳ diệu phải không? Đó chính xác là cách mà pi tồn tại. Nó không giống như những con số bình thường có điểm dừng rõ ràng đâu. Pi bắt đầu bằng 3,14159, rồi lẳng lặng chạy tiếp với 26533, 89793 và cứ thế kéo dài đến vô tận. Để thấy rõ hơn sự vô tận này, hãy nhìn vào con số 150.000 tỷ. Nghe thôi đã thấy choáng ngợp rồi. Để tính ra được 150.000 tỷ chữ số thập phân của pi, các siêu máy tính mạnh nhất của nhân loại đã phải chạy hết công suất trong một thời gian cực kỳ dài. Nếu chúng ta in tất cả những chữ số này ra giấy, độ dài của nó có thể kéo từ trái đất đến tận mặt trăng, rồi vòng lại không biết bao nhiêu lần. Nhưng điên rồ nhất là gì? Dù có kéo dài đến đâu đi nữa, điểm kết thúc đơn giản là không hề tồn tại. Giống như việc đo đạc một vực sâu không đáy vậy. Phần 1. Mật mã của vũ trụ. Vừa rồi chúng ta đã thấy độ dài khủng khiếp của dãy số này. Giờ hãy lùi lại một chút để xem con số này bước ra khỏi mặt giấy và chi phối thực tại như thế nào. Ai cũng biết pi là tỷ số giữa chu vi và đường kính, thấy suốt ở cái compa hay khi nhìn bánh xe lặn trên đường. Nhưng phép màu thực sự của pi kìa, nó chi phối cách mà sóng âm lan truyền trong không khí. Nó ẩn mình trong các phương trình hóa học mô tả chuyển động của các phân tử. Thậm chí trong y khoa, số pi là chìa khóa để tính toán cách sóng điện truyền thông tin ngay bên trong não bộ con người. Thử nghĩ mà xem, chính quá trình não bộ chúng ta đang xử lý những thông tin này ngay lúc này đây cũng đang tuân theo các quy luật có chứa số pi đấy. Và điều này thực sự minh họa xuất sắc việc pi là một sợi dây vô hình kết nối mọi thứ. Một hiện tượng siêu nhỏ trên trái đất như sức căng bề mặt tạo nên hình dáng tròn vo của một giọt nước lại được kết nối chặt chẽ với những cơ chế khổng lồ ngoài vũ trụ như quỹ đạo của hành tinh chúng ta quanh mặt trời. Hiếm có khái niệm nào lại có thể len lỏi vào mọi ngóc ngách của vạn vật một cách đồng nhất đến như thế. Chuyển sang phần 2, sự ngoan cố của vô tận. Từ thế giới vật lý, hãy quay lại với chiến trường lý thuyết của toán học. Tại sao lại gọi sự vô tận này là ngoan cố? Thực ra có một sự đối lập rất hay ở đây. Một bên, chúng ta có những phân số có trật tự, kiểu như 3/8 của một cái bánh chẳng hạn. Rất gọn gàng, dễ hiểu, đo lường cái một. Bản chất con người luôn khao khát một thế giới dễ đoán và ngăn nắp như thế. Nhưng ở chiều ngược lại, pi lại là sự hỗn loạn, 3,14159. Nó chống lại mọi khuôn mẫu, không thể thuần hóa, không có quy luật, cứ tuôn chảy như một con sông cuồn cuộn không bao giờ có bờ bến. Sự hỗn loạn đó được gói gọn trong một khái niệm cốt lõi, số vô tỷ. Nói một cách đơn giản, đây là một số có dãy thập phân kéo dài vô tận, không bao giờ lặp lại và hoàn toàn không thể viết thành một phân số đơn giản. Nóm được thuật ngữ này là cực kỳ quan trọng vì nó cho thấy bài toán mà những bộ óc vĩ đại ngày trước phải gánh vác khủng khiếp đến mức nào. Thử hỏi, làm sao để làm việc với một thứ không thể đóng gói và không thể giới hạn? Phần 3. Cuộc chiến với vô hạn. Sự bế tắc của số vô tỷ đã châm ngòi trong một giai đoạn lịch sử gay cấn chẳng khác gì một cuốn tiểu thuyết trinh thám. Vô số nỗ lực, những lần gục ngã và cả lòng kiên trì phi thường. Câu hỏi lớn đầy ám ảnh đặt ra là làm thế nào để nắm bắt được cái vô hạn? Đây thực sự là một thách thức lớn về mặt triết học. Làm sao những con người với bộ não hữu hạn, sống trong một không gian hữu hạn, dùng những công cụ hữu hạn lại có thể đi chứng minh tường tận một thứ vô tận vô hình? Và bước đột phá xuất hiện ở thế kỷ 18 với nhà toán học vĩ đại Johann Lambert. Trước thời của ông, biết bao nhiêu thiên tài đã thử rồi lại nếm mùi thất bại cay đắng. Nhưng Lambert, bằng một sự kiên nhẫn phi thường và tư duy cực kỳ sắc bén, đã tạo ra một cơn địa chấn trong giới học thuật. Ông đưa ra một chứng minh chặt chẽ, khẳng định rằng dãy số vô tận của pi hoàn toàn không thể bị giam cầm bởi bất kỳ công thức phân số nào. Lần đầu tiên, những quy tắc hữu hạn được dùng để trói buộc và xác định bản chất của sự vô hạn. Quả là một bước đi thiên tài. Phần 4. Biểu tượng của giới hạn. Giờ thì hãy lùi lại một bước nữa để xem ý nghĩa triết học đằng sau chứng minh lịch sử của Lambert là gì nhé. Điểm cốt lõi là sự tồn tại của số pi, chỉ ra ranh giới tuyệt đối của toán học. Nó cũng phản ánh giới hạn hiện tại của trí tuệ con người, nhắc nhở chúng ta rằng luôn có những thực tại to lớn vượt ra ngoài tầm hiểu biết. Nhưng đừng vội nghĩ thế là đáng buồn nhé. Thay vì làm chúng ta nản lòng, bản chất không bao giờ kết thúc của pi lại chính là động lực lớn nhất. Vì không thể chạm đến tận cùng, chúng ta mới có lý do để tiếp tục tò mò, tiếp tục chế tạo công cụ mới để thám hiểm những chân trở trí thức xa xôi hơn. Khép lại bài phân tích hôm nay, hãy thử suy ngẫm một câu hỏi khá thách thức. Liệu những công nghệ siêu việt của tương lai có một ngày bóc trần được toàn bộ bí mật của số pi không? Hay nó sẽ mãi mãi là một giai điệu không bao giờ kết thúc của vũ trụ? Dù sao đi nữa, chính quá trình miệt mài theo đuổi sự vô tận này mới làm cho khát vọng hiểu biết của nhân loại trở nên tuyệt đẹp.
Cảm ơn mọi người đã theo dõi tập phân tích này. Hy vọng qua đây, một con số tưởng chừng khô khan đã trở thành một hành trình thú vị để chúng ta tiếp tục. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã Khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.